Chào anh Tuấn, em là Thành đến công ty Antiwet. Thì xin cảm ơn anh đã dành ít thời gian ra chia sẻ cảm nhận của anh về cái sản phẩm tẩy ố và phụ nano cho kính xe ô tô của anh. Thì xin anh cho biết là cái kính lái của anh và cái cảm giác của anh khi đi mưa mà trước khi phủ sản phẩm nano của Antiwet thì anh cảm giác như thế nào ạ? Cái xe của tôi thì mua cũng lâu rồi, từ ra có 2 năm rồi, thành ra mình chạy xe thời gian á, nó bị ố màu. Ố màu thì mình nhìn vô nó giống như kiểu là bãi sắc cô vòng vậy đó, rất là khó, rất là mù mờ. Bình thường lúc gạt nước á, nó bị có một lớp vết quằn ở trên kiến á, nó rất là khó, thành ra chạy rất là khó nhìn. Bây giờ có cái lớp phủ lên thì nó bóng hơn nhiều rồi, nó bóng nhìn rõ hơn nhiều rồi, thì là bây giờ chạy mưa thì nó đỡ hơn. Thì bây giờ cái đó là trước khi anh phủ thì nó sẽ có cảm giác là khó chịu khi đi mưa đúng không anh? Đúng rồi. Nó mù còn hơn. Vậy còn sau khi mình sử dụng cái sản phẩm tẩy ố và phụ nano của Antiwet thì anh cảm giác như thế nào anh Tuấn ạ? Sau khi phủ rồi thì nó không còn dính nước nữa. Cái màn hình nó sáng hẳn, là lúc mà nhìn vô á, thì lúc mà nhìn ra á, nó rất là sáng và nó không còn bị vớt như hồi xưa nữa. Mà gạt nước bây giờ nó trơn hơn rất là nhiều. Hồi xưa mà lúc mà gạt nó bị một vành nước ở trên này rất là mờ. Và sau khi phủ xong bây giờ mình chỉ cần gạt sơ là đi hết luôn. Thậm chí những lúc to bị kêu gì không đó? Không kêu gì cả, rất là trơn tru. Còn những lúc mình đi tốc độ cao mà mưa lớn á là nó không dính nước luôn, rất là bay, rất là đẹp. Bây giờ cái này rất là sáng, đó chính là cái sản phẩm này tôi rất là ưng ý cái này, nó rất là đẹp. Còn bên kính hậu của anh thì sao ạ? Kính hậu sau khi phủ cái lớp nano rồi anh cảm thấy lúc mà mình vượt xe hay là mình ve xe mình không có bị ảnh hưởng gì trong cái mưa? Đúng rồi, kính hậu hồi xưa cũng vậy, hồi xưa thì nó mù mờ hai bên, nó dính hai bên kiến mà nó dính ngay kính chiếu hậu á, nó mù là mình không thấy đường luôn. Giờ phủ vô thì lớp sương mù và lớp nước dính vô mắt kiến nó không còn nữa. Bây giờ rất sáng, bây giờ ve xe đồ rất là dễ dàng, rất đi. Vâng, vậy anh đánh giá như thế nào về cái sản phẩm của bên Antiwet ạ? Hiện tại giờ sản phẩm này thì nói như không biết là xe khác làm sao tôi không biết, nhưng mà xe tôi thì hiện tại giờ tôi đi rất là ok. Tôi chạy rất là đẹp. Bây giờ tôi chạy là hiện giờ tôi không cần lo gì với cái vấn đề mưa lớn mưa nhỏ gì chân á. Tôi biết chạy ra đường là tôi chạy, tôi không cần gạt nước nữa. Nên là tôi rất là ưng ý với này, và hiện tại là tôi đang muốn là xe rất nhiều anh em từ xe đấy cùng xài chung. Có gì anh giới thiệu dùm cho các anh em bạn bè, cho các bác tài biết được cái sản phẩm và sẽ giúp cho mọi người, quan trọng là tạo sự độ an toàn cho mọi người khi đi xe trong mưa. Đúng rồi, hạn chế được cái rủi ro trong cái vấn đề lái xe trên đường xa của mình. Xin cảm ơn anh Tuấn đã dành thời gian của mình để chia sẻ cái cảm nhận thực tế của anh về sản phẩm của Antiwet. Chúc anh sức khỏe và thành công trong cuộc sống ạ. Rồi, cảm ơn anh. Chào anh.